Diệu à, do hai di chuyển nhà, bởi vì vậy mà hai không nhận được thư của em. Nếu như mà hai nhận được thư của em, biết em thành hôn với Dượng Ba đây. À mà không, dầu có biết em thành hôn với ai đi nữa, thì hai sẽ gắn về với em để mừng ngày em đám cưới cho vui lòng ba má. Hai cũng nỡ mặn mày giờ lối sớm bà con, còn Dượng Ba đây là con giàu sang, có học thức lại đàng hoàng, hai vô cùng sung sướng khi biết em có một người chồng đúng như lòng hai đã ước mong. Chị hai ơi, chị nói chi cho câu ấy đau lòng, trong khi ai kia cũng đau khổ muôn phần. Chưa nào phải đâu người ta phụ bạc, hay là tại chờ biết nói sao hơn. Anh nói chuyện ai sao mà em nghe không hiểu được, hãy nói gọn ngọn ngành kẻo mà em thân mắng dơ lòng. Diệu à, em hãy nghe đây, đây là những lời sự thật. Chị hai em là Dượng Ba, chị hai em là, chị hai em là chị ruột của em. Nếu có thương người thì xin đừng có nói ra mà tội nghiệp cho em của người ta. Thà tôi chịu khổ một mình. Cảm giang ơi, cho dù mặt đất này có sụp đổ tan hoang, và dằn dương kia có tắt liệm đi giữa dòng trời gió bao, thì tình cảm đôi ta vẫn một lòng chung thủy, thì đừng nói tiếng biệt ly cho đứt đoạn môi tơ lòng. Đừng khóc nữa em ơi, đừng xúc động bồi hồi. Thưa bà, tôi là kẻ từ miền xa xôi lắm, đạp xương hàng đổi gió tuyết để tôi trở về đây. Để làm gì? Để chúc mừng cho bà điểm hôn lễ, để kiếm tìm một vài kỷ niệm thoáng qua mau. Đêm qua tôi có về ngang nơi bến hò hẹn cũ, thì tôi mới hay tin người con gái đó giờ đã sang sông. Thôi, ông đừng làm cho tôi thêm bàng hoàng xúc động nữa. Ông hai đi đi, ông hai đi đi. Bà ơi, tôi sẽ ra đi để đưa tiễn mùa thu vào trong giấc mơ buồn bà. Rồi có chiều nào bà dừng chân nơi quán lạ, thì xin bà dành lại phút giây hoài niệm kẻ đắng chân. Tôi đã ra đi là tôi chấp nhận cho mình một cuộc sống bên đời cô độc, bên cạnh người mà người chẳng thương.
có một phút giây nào bà chẳng nhớ chẳng thương đến một người đã cùng bà thề non hẹn biển, thì giấc mơ kia sẽ quay về nơi kỷ niệm. Chỗ dầm trời xa đừng bỡ ngỡ mộng sống dài, ngàn cánh nào ngàn thu dưỡng sầu, mai này cánh xa xa cuối phương trời. Cho kẻ tha hương người tình ơi, bao nhiêu niềm đau có nghe chân tâm tư, cho lòng mình đau thương đắng bèn đắng cay buồn đau. Biết anh thương em sẽ đợi sẽ chờ, sẽ đợi sẽ chờ, muôn đời ai ơi chậm nắm tình thương, chốc côi vô thường mà lưu luyến hoài điều hồ, bài bản cải lương thương chi rồi xa, mê lắm đau nhiều yêu chi cõi chẳng mơ hoài, giai điệu chẳng ai điểm qua làm vua, công chúa cung vàng đời ban ánh đèn cho người, nghệ sĩ cải lương thương câu tầm châu, điều lý tình quê mà người nỡ quên nên mãi chưa về, quên cả nụ cười gần nguyện thề yêu chim. Em xin tặng tặng cho anh một con cò trắng chinh nguyên, như lời ước hẹn năm nào. Em ngồi em xin từng đêm, bao nhiêu cò trắng là bấy nhiêu tình em gửi cho con cò rộn tình em, như em còn đó mà thương anh thật nhiều. Thương anh em dẫu trong lòng bao tháng ngày chờ tin ngóng trông, bao nhiêu lời hẹn ngày xưa giờ ở đâu anh ở nơi nào. Giải ký như vậy lấy em ký 30 ngàn hả? Đây thôi lấy cái gời nè, hốt vô ký đi. Ở dưới đây 20 không á hả? Cái nào cũng 20 hết hả? Cái này là cái gì? Hả? 50 cái này. Hả? 30 hả? Cái này là da là sao? Cái này 30 hả? Đó 40, 20 ở dưới này. Đó không ạ?